Xin chào tất cả các bạn, mình là Hải, kỹ sư phần mềm đến từ ATS Scala Lab. Hôm nay mình xin giới thiệu đến các bạn Component Ahistorical Chart trên phiên bản Pháp web 5.0.0.0. Ở các phiên bản trước đó chúng ta đã có iChart, một component biểu thị được các giá trị real time dưới dạng biểu đồ. Còn Component Ahistorical Chart sẽ biểu thị các giá trị ở dưới dạng biểu đồ, nhưng các giá trị này đã được log vào database và người dùng có thể xem lại các giá trị này ở dưới dạng biểu đồ. Về component ahistorical chart sẽ có hai dạng, một là dạng đường line, hai là dạng bar. Dạng bar gồm có group và stack. Group sẽ là các hàng dữ liệu riêng biệt, stack các hàng dữ liệu sẽ chồng chéo lên nhau. Sau đây mình sẽ tạo mới một component ahistorical chart. Chúng ta chọn ahistorical chart, một extend, content. Một content chính là tên của biểu đồ, hai chiều cao của biểu đồ, trục x, trục y và type. Type làm có hai loại là dạng line và dạng bar. Ở một item thì chúng ta sẽ add từng item tương ứng với các dữ liệu mà chúng ta muốn hiển thị lên biểu đồ. Chúng ta nhấn edit, sẽ gồm name, table, column, content. Table chính là table chứa dữ liệu. Ví dụ ở đây chúng ta có table store. Trong store gồm có các cột như là daytime, kt1, hkt1. Để hiển thị được giá trị tkt1 dưới dạng biểu đồ, chúng ta sẽ nhập như sau: một, tên của table, hai là column, ở một content sẽ là tên được hiển thị sau khi mà chúng ta rê chuột vào các dòng trên biểu đồ. Màu sắc của line và là bar, đây chọn màu cam. Chúng ta sẽ tạo trước một dòng. Sau khi tạo thì ở dạng web thì chúng ta đã hiển thị được component. Mặc định component sẽ load dữ liệu từ ngày hôm nay, bắt đầu từ 0 giờ đến giờ hiện tại, và chúng ta có thể truy vấn các ngày trước đó. Mình sẽ thêm một số dòng dữ liệu. Ở table thì chúng ta đã có dòng tkt2, sẽ cho nó màu khác, tkt3, ok. Sau khi tạo xong thì chúng ta load lại web thì các column dữ liệu đã được hiển thị trên biểu đồ.
Chúng ta có thể ẩn bớt các column. Ví dụ muốn hiển thị column 3 thôi thì chúng ta sẽ nhấp vào hai column khác. Mình sẽ tạo thêm một component historical chart ở dưới dạng 3. Dạng 3 này mình sẽ lấy độ ẩm. Thêm item tương tự như lần tạo trước. Đây sẽ chúng ta có hkt1 table là giống nhau. Chọn màu sắc. Load lại web. Mình đã ghi sai tên hcore kt1. Xóa dòng cũ đi. Sau khi tạo xong thì chúng ta đã có được component historical chart ở dưới dạng 3 trên view. Bởi vì là chỉ có một cột dữ liệu nên chúng ta chỉ graph và stack là như nhau. Mình sẽ tạo thêm một item vào hkt2. Sau khi thêm vào thì chúng ta đã có trên load lại web thì chúng ta đã hiển thị được hkt2. Chúng ta có thể chọn được khoảng thời gian. Chọn khoảng thời gian càng nhiều thì dạng biểu đồ sẽ càng dày đặc. Dạng stack. Vừa rồi mình đã trình bày được xong về các tính năng và cách tạo sử dụng component A historical chart.